Sau vụ tai nạn xe, tớ cố tình giả mất trí nhớ, nhưng con trai lại gọi tớ là cô ngay trước mặt Như Yên Đại Đế. Còn ông chồng đứng bên cạnh chẳng nói lời nào, im lặng đồng ý cách gọi của thằng bé. Nếu tớ thật sự mất trí nhớ, chắc sẽ tưởng trước mặt là gia đình ba người nhà ai đó chứ. Bố ơi, nếu mẹ mất trí nhớ rồi, thì bố mẹ có thể ly hôn được không? Vương Truyền Chí tuy nói nhỏ, nhưng âm lượng vừa đủ để tớ nghe rõ mồn một. Tớ biết trò mèo của hắn. Hắn đang trừng phạt tớ, vì hôm qua tớ lỡ nói hắn vài câu, khiến hắn mất mặt trước đám bạn. Hắn tức lắm. Đây là kiểu chơi khăm quen thuộc của Vương Truyền Chí. Hắn lấy việc trừng phạt tớ làm niềm vui. Nhưng tớ chán chơi trò khăm của hắn lắm rồi. Đã bảo tớ mất trí nhớ, vậy thì tớ cứ giả vờ tiếp thôi. Cho tớ hỏi, các người là ai vậy? Cậu thật sự không nhớ tớ sao? Không đời nào cậu quên tớ được. Tớ là con trai yêu quý nhất của cậu mà. Tiểu Mông, đừng giả vờ nữa. Bác sĩ bảo rồi, cậu chỉ bị chấn động nhẹ thôi. Không nghiêm trọng đâu. Đừng tưởng mất trí nhớ là trốn được chuyện ly hôn nhé. Chính cậu mới đang giả vờ đấy. Cậu yêu tụi tớ lắm mà. Sao quên tụi tớ được chứ? Bệnh nhân cần nghỉ ngơi. Mọi người không liên quan xin ra ngoài trước. Chị y tá vừa dứt lời, Vương Tư Thông và Vương Truyền Chí chẳng nói chẳng rằng. Rất Như Yên Đại Đế rời đi luôn. Chồng chị vừa đến đấy. Giờ ra ngoài mua cháo cho chị rồi. Chồng tôi? Không phải, chồng tôi không phải vừa bị chị đuổi ra ngoài sao? Ừ nhỉ, thật ra 4 năm trước tôi làm ở khoa sản. Tôi gặp hai người mấy lần rồi. Hai người đẹp đôi quá trời. Thật sự khó quên lắm luôn. 4 năm trước, tôi khám thai đúng là ở bệnh viện này. Nhưng Vương Tư Thông chẳng bao giờ đi cùng tớ. Đã thế, chồng chị là một trong số ít người không dán mắt vào điện thoại. Cứ đứng ngoài cửa lo lắng đợi chị khám xong. Người cao giáo, đẹp trai, lại còn chu đáo trung tình. Hồi đó tụi tôi mấy cô y tá nhờ anh ấy mà tin vào tình yêu trở lại. À đúng rồi, hai người một lớn một nhỏ kia là ai của chị vậy? Dù đẹp trai thật, nhưng mặt mày tối sầm như đòi nợ ấy. Tớ không nhịn được, bật cười. 14 lần khám thai, Vương Tư Thông chẳng đến lần nào. Người đi cùng tớ là Lục Hạo. Em trai kém tớ 5 tuổi. Lúc đó nó mới 18 thôi. Tớ chẳng giải thích gì về Vương Tư Thông hay Vương Truyền Chí. Dù sao tụi tớ cũng sắp chẳng còn liên quan gì nữa. Chẳng bao lâu, Lục Hạo thở hổn hển xách hộp cơm bước vào. Đây là nước ấm. Đây là cháo trứng bắc thảo thịt nạc chị thích nhất. Chị ăn đi, em bóc trứng cho. Tớ thoải mái đón nhận sự chăm sóc của nó. Từ năm tớ 15 tuổi, lần đầu gặp Lục Hạo do ông ngoại dẫn về. Nó tự động thành người hầu trung thành nhất của tớ. Ăn vài miếng cháo, tớ mới thấy cơn đau dạ dày dịu đi. Chị không biết đâu. Nghe tin chị bị tai nạn xe, em sợ muốn chết luôn. Nghe vậy, mũi tớ cay cay. Đối mặt với tai nạn xe, ai mà không sợ hãi chứ? Tớ chỉ may mắn thôi. Không bị thương nặng. Tớ sợ Vương Tư Thông và Vương Truyền Chí lo lắng, nên định đùa chút, giả vờ mất trí trêu họ. Nhưng người vô tâm thì lo gì cho tớ chứ? Vài ngày sau tớ xuất viện, tớ kiên quyết nói với bác sĩ. Ngoài Vương Tư Thông và Vương Truyền Chí, tớ chẳng nhớ gì về người hay việc khác. Thật ra tớ nhớ hết. Bác sĩ bảo Vương Tư Thông rằng, do chấn động não gây mất trí nhớ tạm thời. Hồi phục tốt sẽ nhớ lại dần. Tớ về nhà với Vương Tư Thông. Phòng khách vang lên tiếng đàn piano du dương. Như Yên Đại Đế và Vương Truyền Chí chơi 4 tay. Nhạc sĩ nhí nhà mình giỏi quá. Là nhờ cậu dạy tốt thôi. Nhìn mà cứ như cảnh mẹ hiền con ngoan. Bà Vương, sức khỏe chị sao rồi? Hầu như ổn rồi. Mấy người cứ tiếp tục đi. Tớ không ghét Như Yên Đại Đế. Tớ chỉ hơi ghen thôi. Như Yên Đại Đế không phải là kẻ thứ ba trong hôn nhân của tớ và Vương Tư Thông. Anh ta là ánh trăng sáng mà Vương Tư Thông không quên được. Dù tớ và Vương Tư Thông đã kết hôn, nhưng có câu nói rất đúng. Người không được yêu mới là kẻ thứ ba. Tháng trước, tập đoàn Như Thị tuyên bố phá sản.
Như Yên Đại Đế buộc phải về nước. Vương Tư Thông tìm được anh ta, bảo anh ta làm thầy dạy piano cho Vương Truyền Chí. 1 tháng 6 triệu. Mẹ mới tuyệt quá. Con thích mẹ mới nhất luôn. Cậu Vương, tôi không phải. Đừng gọi tôi thế nữa. Cậu còn gọi tôi là cậu Vương là tôi giận đó. Gọi tôi là Tiểu Chí đi. Cậu dịu dàng hơn mẹ tôi nhiều. Tôi thích cậu nhất. Cậu ở lại nhà tôi được không? Tôi muốn sáng mở mắt ra là thấy cậu. Bố tôi đồng ý rồi mà. Sao cậu không ở nhà tôi chứ? Nhà tôi sang trọng thế này. Cậu muốn gì cũng có hết. Thật ra Vương Tư Thông từng đề nghị Như Yên Đại Đế. Nhà còn nhiều phòng lắm. Cậu ở đây khỏi phải đi lại mệt. Đã vậy Như Yên Đại Đế giờ trắng tay. Nhưng anh ta vẫn kiên quyết thuê nhà bên ngoài. Từ chối lời mời của Vương Tư Thông. Cậu Vương, Tiểu Chí. Cậu nên tiếp tục luyện bài piano hôm nay đi. Cậu sợ mẹ tôi hả? Yên tâm, tôi với bố sẽ bảo vệ cậu. Mẹ tôi nghe lời bố tôi răm rắp. Chẳng làm gì cậu đâu. Bà Vương, tôi không sao đâu. Như Yên Đại Đế, cậu cứ ở đây đi. Tớ biết cậu đi xe buýt mỗi ngày. Đi về mất tận 3 tiếng. Cậu đừng ngại gì hết. Cậu về đây, tớ cũng vui lắm. Ngày xưa bố say xỉn. Nếu lỡ gọi tên Như Yên Đại Đế, mẹ thường mắt đỏ hoe mà khóc. Đó là chiêu trừng phạt mẹ lợi hại nhất. Nhưng giờ lại chẳng 11 nhề nữa. Tôi muốn ăn kem. Lấy cho tớ 2 cây kem nào. Không, tớ muốn hẳn 10 cây cơ. Nhưng đáp lại chỉ là tiếng cửa đóng sầm thật to. Mấy ngày nằm viện, ngày nào cũng đầu bù tóc rối chẳng ra sao. Cuối cùng cũng được xuất viện, dễ chịu ghê, phải chạy ngay đến spa làm đẹp da thôi. Vài ngày sau, mẹ của Vương Tư Thông, bà Diêu Thúy Hoa, nghe tin Như Yên Đại Đế về nước, lập tức xách mấy túi đồ hiệu chạy qua ngay. Như Yên Đại Đế à, con ngoan, con vất vả quá chừng luôn. Nếu ngay từ đầu con ở bên Tư Thông, có Tư Thông giúp quản lý tập đoàn Như Thị, thì giờ nhà con đâu đến nỗi phá sản. Gì à? Lời này không nên nói đâu nha. Chuyện cũ đã xong xuôi hết rồi. Giờ sếp Vương cho con công việc. Con đã cảm ơn anh ấy nhiều lắm rồi. Sao lại không nói được chứ? Giờ chuyển chỉ giao cho con. Dì yên tâm lắm luôn. Mà Tư Thông sắp ly hôn rồi đó. Con vừa về, anh ấy đòi ly hôn liền. Chuyện này chẳng nói lên gì sao? Con cứ yên tâm, cả Truyền Chí cũng thích con lắm. Ở nhà dì, con chẳng thiệt thòi gì đâu. Hơn nữa, Tư Thông sẽ giúp nhà Như Thị lật ngược tình thế. Khi bà Diêu Thúy Hoa đến, chẳng báo trước để tớ tiếp đón gì cả. Dù bà biết rõ tớ đang ở nhà. Tớ hiểu ý lắm. Không ra làm phiền họ ôn chuyện cũ. Điện thoại rung một cái. Tớ mở ra xem. Tin nhắn thông báo. Tiền bồi thường bảo hiểm từ vụ tai nạn đã về tài khoản. Tớ tưởng mình sẽ vì sợ hãi mà dần quên đi chuyện xảy ra hôm tai nạn. Nhưng nhắm mắt lại, mọi thứ cứ như mới hôm qua. Hôm đó trời mưa to. Tớ và Vương Tư Thông đang trên cao tốc. Có người gọi điện cho Vương Tư Thông. Giọng bên kia tớ nghe rõ mồn một. Sếp Vương, có đám đòi nợ sắp qua nhà họ La quậy phá. Họ định gây rắc rối lớn nhỏ cho nhà họ La. Vương Tư Thông liếc nhìn tớ một cái. Tớ biết hắn không phải đang hỏi ý tớ, mà là báo cho tớ biết. Hắn phải qua nhà họ Như tìm Như Yên Đại Đế. Đừng giờ với nhà họ Như ngược hướng hoàn toàn. Thả tớ ở trạm nghỉ phía trước đi. Tớ tự bắt xe về nhà. Xuống xe, dù tớ bung ông nhanh hết sức, vẫn ướt như chuột lột. Chiếc xe tớ gọi. Do cú kỹ nên trượt bánh trên cao tốc. Khoảnh khắc xe mất lái, tớ nổi da gà khắp người. Nhanh chóng thắt dây an toàn ghế sau. Trong cú va chạm mạnh, đầu tớ đập mạnh vào cửa kính. Giây phút đó, thời gian như chậm lại hẳn.
Cuộc hôn nhân này hết thật rồi. Đã đến lúc trả Vương Tư Thông và Vương Truyền Trí cho Như Yên Đại Đế thôi. Thật ra ngày Như Yên Đại Đế về nước, Vương Tư Thông đã chuẩn bị sẵn giấy ly hôn. Hắn muốn ly hôn từ lâu rồi lại theo đuổi Như Yên Đại Đế. Theo ý hắn thôi, tớ liên lạc với luật sư nhà họ Vương, cùng đến công ty của Vương Tư Thông. Tớ đồng ý ly hôn. Luật sư Trương đưa mỗi người một bản thỏa thuận ly hôn. Tớ nhanh chóng ký sệt, điền tên mình lên giấy. Sếp Vương cứ từ từ suy nghĩ rồi ký cũng được. Tớ hiểu tâm trạng của Vương Tư Thông. Dù nuôi chó lâu cũng có chút tình cảm. Mà tớ đã theo sau hắn suốt 16 năm rồi. Thuyền là của tớ. Tớ gật đầu, hắn nhìn tớ thật sâu. Muốn thấy nỗi buồn mà hắn mong đợi trên mặt tớ. Đau lòng, luyến tiếc, nhưng chẳng có gì hết. Hắn nắm chặt bút, dường như mang theo tức giận ký tên mình. Chữ ký mạnh đến mức thủng giấy. Con tớ chỉ mải xem bảng phân chia tài sản. Hài lòng rời khỏi văn phòng của Vương Tư Thông. Sếp Vương, có cần công bố tin ly hôn của sếp với phu nhân không? Không cần, cô ấy chỉ đang giận dỗi chút thôi. Chuyện này đừng để lộ ra ngoài. Phu nhân sẽ tự quay về thôi.